Đây mấy anh em nhìn thử cây lan ngọc điểm sau khi mình đã vào chậu, rất là đẹp đúng không? Thì để có một cái tác phẩm đẹp như thế này á, thì chúng ta trừ cái thời gian mà ngâm hút cái rễ này kia á, chúng ta trồng vào chỉ mất khoảng 10 đến 15 phút thôi các bạn. Bây giờ mời mấy bạn cùng mình xem chi tiết cái video như thế nào, mình đã trồng như thế nào để có một cái tác phẩm đẹp như thế này ha. Đây các bạn, ở đây mình có mấy cây ngọc điểm ha. Cây ngọc điểm này là ngọc điểm con nha các bạn. Lúc mình mua thì cái cây nó bé tí, thì mình giờ mình trồng được, và tới nay tính ra tới nay là được khoảng đâu đó 5 tháng mấy nữa các bạn. Các bạn thấy rễ nó nè, phát triển rất là mạnh ha. Vậy nó bò xuống tí đây luôn nè các bạn. Và cây bên đây cũng vậy ha, rất là tốt và rễ phát triển rất là mạnh. Chào bạn yêu hoa lan ha. Thì hôm nay tiếp tục với cái chủ đề chăm sóc cây lan, nhưng mà hôm nay mình sẽ không chăm sóc cây lan nữa mà mình sẽ hướng dẫn các bạn trồng cái cây ngọc điểm khi mà mình mới mua về. Để nói chung ngọc điểm thì trồng kiểu gì nó cũng vẫn sống được, nhưng có một cái quan trọng là nó nhanh phát triển hay là chậm phát triển sau khi chúng ta trồng. Đó là một cái vấn đề quan trọng và đáng lưu ý ha. Thì cũng như những cái cây ngọc điểm này là những cây ngọc điểm con, mình trồng được khoảng 5 tháng. Lúc nãy mình có quay sơ cho các bạn xem rồi đó, đây nó lại cái bộ rễ đó nè. 5 tháng mà nó đã phát triển rễ rất là dài và khỏe, thì đương nhiên mình phải trồng những cái cách khác. Bình thường mấy bạn trên YouTube đó, mấy bạn chỉ là treo ngược cái cây ngọc điểm chúng ta lên khoảng 20 ngày đến 1 tháng, đợi khi nó nhú cái rễ ra thì chúng ta đem ghép vào giá hệ để chúng ta trồng. Thì cách đó thì vẫn được, nhưng mà nó rất là chậm, nó chậm phát triển các bạn. Và khi mà nó nhú ra rồi chúng ta đem trồng thì nó lại không ổn định về cái giá hệ, không ổn định về cái bộ rễ. Thì hôm nay cô chú mật mình sẵn tiện, hôm bữa mình có cho ông anh á một cái cây hồ điệp, cây hồ điệp con mà bình thường mình giới thiệu cho mấy bạn đó, cho ảnh một cây. Thì ảnh mới mua cái này, là ảnh mua chứ không phải của ảnh. Ảnh cho mình lại một cây ngọc điểm trưởng thành, hứa hẹn là ảnh nói là cây này người ta bán, người ta nói là Tết nó sẽ ra hoa. Thì sẵn tiện hôm nay mình sẽ trồng nó vào một cái chậu, mình không trồng vào gỗ nữa ha, cũng không trồng vào chậu nhựa, mà mình sẽ trồng vào một cái chậu đất nung. Đây cái cây của anh cho mình đây mà, cây ngọc điểm rất là to ha. Anh để gần các bạn xem, đây rất là to ha. Thì bình thường mấy bạn mua trên mạng về thì bộ rễ nó như thế này đó mà, ở trong cái rổ của nó thì như thế này, nó cũng không có nhiều giá thể. Thì bây giờ mình sẽ tiến hành trồng lại nó vào cái chậu đất nung theo cái phương pháp mà mình đã áp dụng đối với những cây này. Những cái phương pháp mà mình áp dụng mà nó lên rất là nhanh đó, thì sẵn tiện mình quay cái video lại mình chia sẻ cho các bạn tham khảo luôn ha. Đây các bạn, đây là cây ngọc điểm mà ảnh cho mình đây các bạn. Cái cây này thì nó có 5 cặp lá, nhưng mà cái bộ rễ của nó, mấy bạn thấy cái bộ rễ nó rất là nhiều dễ bị hư. Và ở trong đây người ta trồng cũng không có giá thể nhiều, chỉ có một ít cái vỏ hông thôi, và cái rễ nó không hề bám vào cái vỏ hông. Đây mình lưu ý mấy bạn là mấy bạn sẽ để nguyên như thế này cho mình ha. Khoan hãy cắt cái rễ nó nha, khoan hãy cắt cái rễ hư nó nha. Mấy bạn lấy chuẩn bị cho mình một cái thao nước, mấy bạn ngâm cái cây của mình chúng ta vào đây. Cái thao này của mình thì nó hơi nhỏ, mấy bạn cố gắng kiếm cái thao to to xíu để nó không có dập cái lá của mình ha. Chúng ta dùng một miếng gạt hoặc là một miếng vải hoặc là cái khăn gì cũng được mấy bạn, mà có lông mịn á, để chúng ta rửa hoặc là sạch những cái lá, những cái bụi bặm trên cái lá của cái cây của chúng ta, giữa mặt trên và mặt dưới luôn nha các bạn. Mục đích của cái vấn đề rửa này á là nó sẽ làm sạch cái lá của chúng ta, tăng cái khả năng van hợp và tăng khả năng thoát nước, giúp cho cây lan của chúng ta trong giai đoạn đầu nó sẽ khát nước. Nói là khát nước, nói chung là nói thực tế ra là nó bị thiếu nước.
thoát nước nhanh hơn thì nó sẽ bị thiếu nước nhanh hơn, và nó sẽ đâm ra rễ non nhanh hơn để đi tìm những cái dưỡng chất, những cái nước để nó bù lại cái phần thoát nước đó. Mấy bạn rửa với nước lọc nha các bạn, không hãy pha với cái gì hết nha. Rửa mặt trên và mặt dưới thật là kỹ. Tại vì người ta trồng người ta xịt phân hút rất là nhiều, nó sẽ bám trên những cái lá hồi lúc nãy mình có đưa cho mấy bạn xem đó, thì nó bám, nó đóng quần quần trắng trắng trên cái lá đó, thì nó làm cho cái lá của chúng ta bị dơ, và cái sự trao đổi chất cũng như cái khả năng quang hợp của cái lá nó sẽ bị giảm do cái bề mặt tiếp xúc của cái lá của chúng ta nó bị dơ. Đây, sau khi mình rửa sạch sẽ thì cái lá của chúng ta nó rất là sạch, nó không còn những cái bụi bặm ở trên cái lá nữa. Hồi nãy mình quên nói, của mình là mình sẽ trồng trong cái chậu đất nung, nên mình sẽ để luôn cái chậu nhựa này, mình không có lấy ra. Còn nếu mà mấy bạn muốn lấy ra để ghép vào gỗ, ghép vào hớt, thì mấy bạn lấy khéo khéo ra ha, lấy ra bình thường thôi. Nhưng mà hiện tại của mình là không lấy. Phần rễ này của mình cũng chưa có cắt. Mục đích mình chưa cắt là để mình sẽ ngâm cái hút kích rễ. Ngâm cái hút kích rễ. Tại vì khi mà mấy bạn cắt đứt mà mấy bạn ngâm hút kích rễ, nó sẽ thấm vô những cái chỗ vết cắt đó, có thể nó sẽ làm thúi cái bộ rễ của chúng ta, nên mình sẽ ngâm trước khi cắt ha. Mình sẽ chuẩn bị một cái thau nước nhỏ. Tại sao cái thau nước nhỏ? Cái thau nước nhỏ mục đích là mình để đứng cái cây nó lên, không ngâm cái lá nó chung với cái hút kích rễ nha các bạn. Mình sẽ cho một muỗng gừng, muỗng nhỏ cà phê gừng đã giã nhuyễn. Gừng có tính nóng ẩm, ngăn ngừa sự nhiễm khuẩn rất là tốt. Và một muỗng cà phê bột ngọt. Cũng như mấy cái video trước mình đã chia sẻ cho mấy bạn rồi đó, bột ngọt cũng là một loại chất kích thích rễ rất là mạnh và tốt. Mấy bạn chỉ cho một muỗng nhỏ này thôi nha bạn, đừng có cho nhiều quá nha. Nhiều quá thì nó cũng không tốt cho cây trồng của chúng ta. Phải đều cái hỗn hợp này lên. Và ngâm nguyên bộ rễ lan của chúng ta vào trong vòng 30 phút. Mục đích của mình lấy cái thau nhỏ là cho cái lá nó đứng lên vậy nè các bạn, nó không có bị ngập trong cái hút kích rễ của chúng ta. Cái đây của mình nó hơi bị, mình sẽ lấy một cái gì đó để mấy bạn kiếm một cái gì đó mấy bạn chim nó xuống ha, chim cho cái bộ rễ nó thấm nằm ở phía dưới cái nước đó. Ngâm trong 30 phút ha. Các bạn trong cái quá trình mà chờ đợi ngâm hút kích rễ thì mấy bạn sẽ xử lý cái hang này ha. Cái này là cái hang củi bình thường ha. Mấy bạn sẽ lấy cho mình những cái cột to như thế này, không chặt nhuyễn ra như hồ điệp nha các bạn, để những cột to như thế này hết cho mình ha. Cái này là mình đã ngâm ngâm khoảng nửa tiếng với nước và đã rửa lại với nhiều lần nước sạch, cho loại bỏ những cái hang và những cái bụi bặm bám trên cái hang này nè, nó sẽ không tốt cho cái lan của mình. Và đặc biệt lưu ý là cái hang củi này mấy bạn vớt ra ngoài cho mình để khoảng nửa tiếng cho nó ráo nước ha. Và cái chậu đất này vẫn vậy, mình đã ngâm với nước và rửa sạch lại để loại bỏ những chất không mong muốn. Còn về phần cây lan thì sau khi chúng ta ngâm với hút kích rễ được khoảng 30 phút, mấy bạn lấy ra cho mình ha. Lấy ra khoan hãy cắt cái rễ nha bạn. Mấy bạn để cho mình khoảng 30 phút hay gì đó cho những cái nước trên đây, trên cái rễ nè, nó ráo hết thì chúng ta sẽ cắt cái bộ rễ của nó nha. Đây, sau khi cây lan của chúng ta nó đã ráo nước thì chúng ta sẽ tiến hành cắt bỏ những cái rễ bị hư này. Các bạn cắt hết cho mình ha. Những cái rễ bị hư á, không phải là cắt hết những cái rễ mà không hư nha bạn. Nếu bạn ghép vào gỗ như lúc nãy mình đã nói thì lấy cái chậu ra nha, lấy cái chậu nhựa này ra. Mình ghép vào, hôm nay mình đã ghép vào gỗ mình có rồi. Hôm nay mình sẽ ghép vào cái chậu đất nung, nên mình sẽ để cái chậu nhựa này lại.
mấy bạn cắt những cái bộ rễ còn tốt như thế này thì mấy bạn vẫn cắt ngắn lại cho mình ha, cắt ngắn lại chưa khoảng 7 đến 10 cm hoặc là 5 cm là đều được hết ha. Đây hồi nãy mình nói là mục đích của mình cắt là mà ngâm hút cái rễ trước khi cắt á, là nếu mà mấy bạn cắt xong rồi ngâm á, là những cái chỗ này nó sẽ bị thấm nước vào, nó làm cho cây rễ lan của chúng ta sẽ bị thối nha các bạn. Cắt bỏ hết những cái bộ rễ hư để cho cái rễ của gốc lan của chúng ta được thông thoáng. Những cái phần giá thể này, các bạn có thể để luôn cũng được, hoặc là lấy ra cũng vẫn được, ghép vào gỗ thì các bạn lấy ra. Ngọc điểm nếu mấy bạn trồng vào chậu thì mấy bạn nhớ trồng vào những cái chậu mà thông thoáng nhất có thể nha các bạn. Vào rổ nhựa như bên đây thông thoáng, hoặc là những cái chậu đất nung mà có những cái lỗ này nè, những cái lỗ thật to ha. Chúng ta sẽ chêm dài cái cục than ở phía dưới cái chậu. Mấy bạn cứ canh làm sao cái gốc lan của chúng ta nó nằm ở trên cái mặt chậu như thế này. Đây, nó nằm ở trên cái mặt chậu là được ha, không cần phải chêm nhiều đâu mà mấy bạn cứ chêm ít ít là được cho nó thoáng cái gốc, không được để quá nhiều. Thì mấy bạn thấy trong cái chậu ngọc điểm của người ta trồng ở nhà vườn người ta trồng đâu có giá thể nào đâu, có ít tí xíu cái vỏ hồng. Mình quên nói có một cái vấn đề rất là quan trọng, cái đó là nếu như mấy bạn trồng á, nếu mấy bạn trồng mà ngọc điểm á, mà mấy bạn trồng một chậu mà trồng 2 cây á, thì mấy bạn thấy cái mặt này là mặt trước của nó, cái lá nó sẽ nghiêng nghiêng như thế này các bạn, và cái này là cái mặt sau, cái này là cái mặt sau của nó đây. Bông nó sẽ mọc lú từ cái mặt sau này đi ra ngoài. Nếu mấy bạn trồng hai chậu, 2 cây vô cùng một chậu á, thì mấy bạn xây cái lưng của nó ra nha các bạn. Giống như mấy bạn trồng vô một cây vào 2 chậu á, thì mấy bạn xây cái mặt này nè, nó vào mấy trong, để cho khi nó ra cái hoa thì nó sẽ lú cái vòi hoa ra bên ngoài để chúng ta ngắm. Mấy bạn đừng có xây cái mặt lưng này ra vô trong nha. Mấy bạn cứ để cho nó nằm ở phía trên cái chậu của chúng ta là được, xong rồi chúng ta sẽ chà thêm những cục than phía xung quanh, chàn ít thôi nha các bạn, để cho mục đích chim chàn này là cho nó cố định, và khi mà cái rễ nó vào á, cái rễ nó ra nó sẽ bám vào bám vào những cái than của chúng ta, không cần phải chàn nhiều ha. Vài cục là được, giống như thế này là được nha bạn. Và một cái vấn đề quan trọng là mình phải cố định cho cây lan của chúng ta thật là chắc chắn, không bị lung lay bởi trời nắng, bởi trời gió nha bạn. Tại vì khi mà trời gió mà nó bị lung lay á, nó sẽ làm cho cái rễ của cây lan rất là lâu đâm ra. Đó là cái kinh nghiệm mà của mấy ông anh chơi lan trước người ta hướng dẫn mình. Chúng ta sẽ dùng những cái dây cút này để cố định cái vỏ lan của chúng ta lại thật là chắc chắn trong cái chậu này. Bạn dùng những cái dây cút để cố định thật chặt cái vỏ lan của cái vỏ nhựa vào cái chậu, hay là vào cái giá thể mà chúng ta đã trồng đó. Đây, sau khi mà chúng ta đã cố định cái hũ nhựa của nó vào trong cái hũ của chúng ta cứng rồi á, thì cái cây của chúng ta nó vẫn còn đang lung lay, thì các bạn cũng phải cố định cái cây của chúng ta lại luôn nha các bạn. Còn thì cố định bằng cách nào? Chúng ta sẽ cho móc treo vào. Mấy bạn có thể cho móc treo trước khi cho vào cây vào vẫn được. Đây, chúng ta sẽ tận dụng những chiếc lá này để cố định vào cái móc treo, để cho tránh cái cây của chúng ta nó lung lay trong gió.
đó là sẽ làm cho cái cây chúng ta chậm phát triển, chậm cho rễ hơn. Các bạn cũng dùng những cái dây gút, mấy bạn gút nhẹ thôi nha bạn, gút nhẹ cái lá của nó vào cái ốc keo. Khi mà cái bộ rễ nó đã ổn định rồi á, thì chúng ta sẽ mở cái mút, cắt cái gút này, dây gút này ra, gút nhẹ thôi nha, và sẽ tận dụng những cái rễ này để chúng ta cố định nó lại thật là chắc luôn. Đây các bạn, sau khi mình cố định vào thì cái thân nó đã rất là chắc chắn rồi, nó không còn lung lay nữa ha. Cắt bỏ những cái râu ria này cho nó gọn. Và khi đã được một cái chậu treo như thế này rồi thì mấy bạn tuyệt đối không tưới nước cho mình nha các bạn, khoảng 10 ngày đến 15 ngày cho những cái vết cắt như thế này nó thật là khô hẳn. Mấy bạn có thể để cho 20 ngày luôn cũng được, cây ngọc điểm của chúng ta nó vẫn sẽ không bị chết. Và một điểm lưu ý là khi tưới nước trong cái giai đoạn này, mấy bạn chỉ xịt xương ở cái phần gốc thôi, hạn chế tối đa xịt vào cái phần nách lá này, nước nó sẽ động trong cái nách lá này, nó ảnh hưởng tới cái cây. Tại vì mấy bạn biết là những cái cây ngọc điểm người ta về người ta sẽ treo ngược nó lên, trong vòng khoảng 20 ngày đến 1 tháng, đợi cái rễ nó nhú ra. Còn chúng ta trồng liền để cho cái bộ rễ nó ổn định, thì nếu mà nó đứng lên, nếu các bạn tưới vào thì nó sẽ động trên nách lá này, rất là dễ bị hối cái ngọn và hối những cái nách lá này. Mấy bạn lưu ý là chỉ phun sương giữ ẩm ở dưới cái giá thể và cái chậu này thôi, không xịt lên nách lá. Như thế này mấy bạn để trong bóng râm tuyệt đối cho mình ha, không có đưa ra ngoài ánh nắng nha các bạn. Sau khoảng 15 ngày thì mấy bạn đưa ra ngoài dưới lưới lan chăm sóc bình thường. Đây bạn, sau khi mình đã trồng xong một cái chậu lan rất đẹp đúng không, thì cái lợi của cái phương pháp trồng liền này là cái cây của chúng ta nó sẽ được ổn định trong cái giá thể ngay từ đầu, không phải mất thời gian trồng lại thêm một lần nữa. Và cái lưu ý ở đây, chúng ta chỉ cần lưu ý một vấn đề là không tưới nước lên cái ngọn trong giai đoạn đầu này. Sau khi trồng 5 ngày thì chúng ta có thể phun sương qua, là một buổi sáng phun ở dưới cái giá thể, ở dưới cái chậu, phun ở dưới cái rễ nè, ở dưới rễ, hay là phun ngoài cái chậu cho giữ ẩm thôi cũng được. Và để nơi bóng mát, có nơi có nhiều cái độ ẩm thì cây lan của chúng ta sẽ phát triển rất là nhanh. Chỉ cần khoảng 1 tháng là cái rễ nó sẽ ra được khoảng mấy cm. Như cái cây này lúc trước của mình là mình cũng trồng giống như vậy, mình cũng cột một ít cái vỏ dừa trong đây nè cho nó giữ ẩm và tưới y chang như vậy, thì cái cây cũng ổn định rất là nhanh, rồi rễ ra rất là mạnh, nó không phải qua 2 cái công đoạn như treo ngược. Rồi, thì cuộc sống mật mình xin chia sẻ tí xíu cái kinh nghiệm mà trồng cây lan ngọc điểm khi mới mua về và mình đã áp dụng. Nếu các bạn thấy hay thì cho mình xin một like, một đăng ký kênh. Còn có ý kiến nào khác thì comment bên dưới video nha các bạn, để mình có thêm cái kinh nghiệm ha, mình cũng như các bạn mới có thêm kinh nghiệm. Rồi chào tạm biệt các bạn ha, hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.